Đấy, thì mình có thể nhìn này một chiến lược in-house và outsource nhé. Các chị biết là outsource cái gì và in-house cái gì. Cái phần in-house của mình ý, chiến lược và lập kế hoạch là năng lực cốt lõi là mình phải làm, chứ đừng có đưa vào tay thằng khác. Hoặc là những môn tuyển người làm, người ta phải có rất có kinh nghiệm, người ta có tâm ấy, người ta tư vấn cho các chị. Thứ hai là quản lý thương hiệu nó phải mang tính đồng bộ và nhất quán, hiểu biết khách hàng, kiến thức về chuyên ngành của mình, chiến lược nội dung, giọng nói thương hiệu đồng bộ và tối ưu hóa theo thời gian thực. Đấy, những việc này cần sự biết sâu về business và quyền kiểm soát trực tiếp thì nên doanh nghiệp nên nắm. Còn những cái thứ outsource là gì? Thiết kế đồ họa, sản xuất video, phát triển kỹ thuật, những trường đào tạo và tư vấn thì cái này nên bên ngoài. Đấy, và mình có OKR rõ ràng. Để tránh giờ chúng ta cứ bị phụ thuộc vào outsource cái gì với in-house cái gì.